Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi đã từng xử lý qua vụ án chạm ngưỡng giới hạn của bản chất con người. Đứa trẻ 12 tuổi bị bỏ lại, một mình sinh con cuối cùng vì xuất huyết nhiều mà chết. Bởi vì bất kể cha của thai nhi là ai thì đã phạm luật hình sự rồi. Nhưng kiểm tra một chút, chúng tôi phát hiện sự thật còn tệ hơn chúng ta tưởng. Cháu gái tên là Chu Vân, cha mẹ mất, luôn theo ông nội Châu Kiến Đông làm nông trong làng, cùng nhau sống chung. Sau khi xảy ra sự việc, chúng tôi tìm đến Chu Kiến Đông để hỏi thăm. Hắn là người giám hộ duy nhất của Chu Vân, vậy mà lại không biết đứa bé đã có thai. Trong quá trình mang thai 8 đến 9 tháng này, bụng của Chu Vân quả thật có hơi phình lên. Nhưng Chu Kiến Đông nghĩ cháu gái chỉ đơn giản là cao và béo lên. Cho nên hôm đó khi Chu Vân nói đau bụng, hắn cũng chỉ cho rằng là dạ dày Chu Vân không thoải mái mà thôi. Cho nên hắn cũng như thường lệ bận rộn đến hoàng hôn mới về nhà. Về đến nhà hắn mới phát hiện Chu Vân nằm trên giường bất động. Phần dưới cơ thể và khăn trải giường của chân bông đều bị máu nhuộm đỏ. Cái chốt này, mặc dù cuối cùng chỉ có thể xác định là tai nạn, nhưng do ảnh hưởng của làn sóng xã hội vô cùng tồi tệ, chúng tôi đội điều tra hình sự đã can thiệp ngay lập tức. Tôi và đồng nghiệp Triệu Tuấn chủ yếu phụ trách điều tra. Chúng tôi hỏi Chu Kiến Đông có biết chuyện Chu Vân có từng quan hệ với người đàn ông nào không? Chu Kiến Đông cứ nhất định trả lời là không biết. Theo tiền đề này, mặc dù chúng tôi không trực tiếp mở miệng chất vấn ông ta, nhưng trong lòng đã đoán theo hướng này rồi. Dù sao lúc đó Chu Kiến Đông mới 52 tuổi. Nếu thật sự là hắn, đó thực sự là sự mất nhân tính. Không có bằng chứng, có nhiều người bị bắt vì đã làm điều đó với trẻ em, với lý do là đã từng có hành 66 phạm. Tất cả những gì chúng tôi có thể làm là so sánh DNA, ai là cha của đứa bé, ai là phạm nhân. Nhưng may mắn thay, việc xác định gần như cho thấy Chu Kiến Đông không phải là cha của cái thai trong bụng Chu Vân. Vậy người cha đó rốt cuộc là ai? Để tìm ra sự thật, Triệu Tuấn và tôi quyết định đi điều tra cả làng, bao gồm cả trường tiểu học của làng. Đây là một tỷ lệ thiếu hụt thanh niên của một ngôi làng nhỏ sống ở trong làng. Phần lớn là người già và trẻ em. Chu Vân có 2 người bạn gắn bó với nhau như hình với bóng. Lần lượt là Dương Huệ Quỳnh và Diệp San San, đều là bạn học cùng lớp. Chúng đều là những đứa trẻ bị bỏ rơi. Chúng tôi đang ở với người giám hộ của chúng, giao tiếp đơn giản. Nhưng vì cái chết của Chu Vân nên chúng sợ đến mức không dám nói. Vì vậy, sau khi tổng hợp lại, chúng tôi chỉ có một vài thông tin đơn giản. Thứ nhất, chúng thỉnh thoảng vào cuối tuần cùng nhau đi đến công viên trong thị trấn, tần suất khoảng 1 tháng một lần. Đường không xa, đi bộ 30 phút là đến rồi, và chúng đã ở đó vào cuối tuần trước. Thứ hai, thường sau giờ học, chúng thường chơi trong một cửa hàng nhỏ, mua kẹo để ăn, làm bài tập về nhà, dùng tivi của cửa hàng nhỏ. Chúng tôi đã đến cửa hàng. Chủ quán là một ông già 60 tuổi, tên là Trương Thạch Trấn. Ông già đơn thân đối với Chu Vân, hắn nhớ rất rõ. Nhưng hắn lại nói đều là 3 cô bé đến cửa hàng của ông ta. Về cơ bản không thấy có đàn ông đi cùng. Điểm thứ 3 là ở trường học của chúng, hiệu trưởng vì chuyện này đã rất bận bịu rồi. Sau khi chuyện này xảy ra, áp lực dư luận rất lớn. Còn chủ nhiệm lớp của Chu Vân là một người trung niên cầu thả, tên là Chu Tuấn Dương. Anh ta hút thuốc bày tỏ là một mình anh ta phải quản 3 lớp, không quan tâm gì hết được, cho nên không rõ lắm. Ngay cả ông nội Chu Kiến Đông sống chung cả ngày lẫn đêm cũng không phát hiện Chu Vân có thai. Anh ta chỉ là một chủ nhiệm lớp, không để ý đến, thật sự cũng không có gì là quá đáng. Trên đây là sự điều tra sơ bộ, phần lớn thông tin liên quan đến Chu Vân. Lý do tại sao tôi liệt kê tất cả bởi vì đó là nguồn gốc của cái ác đằng sau toàn bộ sự việc. Ngay khi chúng tôi đang sắp xếp tư liệu, chuẩn bị mở rộng phạm 6 tiếp tục truy tìm, thì có một bước ngoặt lớn. Người dân trong làng thường làm việc thẳng thắn và thiếu lý trí. Sau khi cha mẹ của Dương Huệ Quỳnh nhanh chóng đưa cô bé đến bệnh viện quận để kiểm tra sức khỏe, kết quả rất tệ. Bằng Trinh đã bị mất từ lâu rồi. Dưới sự đánh đập của cha mẹ, Dương Huệ Quỳnh chỉ xác định một người, là ông già ở cửa hàng tạp hóa Trương Thạch Trấn. Ngay lập tức cả làng đều náo loạn lên. Khi chúng tôi nhận được tin và đến hiện trường, dân làng đã lấp đầy cửa hàng nhỏ đó. Nếu muộn hơn một chút, có lẽ Trương Thạch sẽ bị đánh. Cha mẹ của Dương Huệ Quỳnh rất tức giận. Tại hiện trường chỉ vào mặt của Trương Thạch Trấn chửi thề. Còn Dương Huệ Quỳnh thì ôm đùi mẹ khóc lóc. Nhìn qua Trương Thạch Trấn, ông ta sắp khóc rồi. Ông ta lặp đi lặp lại, dùng giọng của người già, giải thích rằng mình chưa bao giờ làm bất cứ điều gì như vậy. Nhưng dân làng đều kịch liệt phản đối. Bình thường con người Trương Thạch Trấn như thế nào chúng tôi không biết. Nhưng thân phận của lão là đơn thân, quả thật khiến hắn lúc này lâm vào diện tình nghi rất lớn. Không ai muốn tin hắn. Chúng tôi nhanh chóng ổn định trật tự tại hiện trường, mời tất cả các bên trở lại đồn cảnh sát để hỏi từng người một. Dương Huệ Quỳnh luôn run rẩy, bố mẹ của cô bé thì càng không phải luôn chửi thề. Nhưng bởi vì ngày hôm trước khi chúng tôi đến thăm nhà họ, Dương Huệ Quỳnh không nói gì, vì vậy chúng tôi vẫn còn nghi ngờ. Đáng tiếc là chúng tôi không thể tách cô bé ra khỏi bố mẹ để hỏi riêng cô bé, mà cô bé chỉ có thể khó khăn nói với chúng tôi là Trương Thạch Trấn dùng đồ ăn nhẹ, tiền tiêu vặt và các phương thức khác dụ dỗ chúng vào cửa hàng, sau đó quấy rối chúng, thậm chí cưỡng hiếp chúng. Hỏi cô bé vì sao trước đó không nói. Cô bé hoảng sợ giải thích, bởi vì cô bé không biết làm những việc đó sẽ có thai. Về mặt logic thì lời cô bé nói rất có lý, nhưng hiện tại không có bằng chứng có thể chứng minh Trương Thạch Trấn ém hại Dương Huệ Quỳnh.
Bản thân Trương Thạch Trấn dù có bị đánh chết cũng thậm chí cố bày tỏ bằng nước mắt. Bản thân bị oan. Khóc nói tuổi của mình gần 100 tuổi rồi, còn bị vu khống như vậy nữa. Thật sự quá oan ức rồi. Và điều duy nhất có thể dựa vào là kiểm tra DNA. Chúng tôi lập tức sắp xếp giám định DNA của Trương Thạch Trấn và đứa con trong bụng Chu Vân. Nhưng phải tận hôm sau mới có kết quả. Vì nhiều lý do khác nhau, chúng tôi không thể bắt Trương Thạch Trấn ở cảnh sát được. Nhưng đêm đó đã xảy ra chuyện. Sáng sớm ngày hôm sau, cửa hàng nhỏ của Trương Thạch Trấn không mở cửa. Hàng xóm quên tờ bít gõ cửa vào. Hắn đã treo cổ tự tử trong cửa hàng của mình. Chúng tôi đi đến hiện trường, rất nhiều rác bị ném trước cửa hàng ông ta. Cửa hàng của ông ta còn bị dính sơn đỏ và viết những từ bẩn thỉu bằng chữ to. Ngay cả bức tường bên cạnh cũng được sơn lên giọng chữ mắng chửi ông ta là người dơ bẩn. Chúng tôi biết những chuyện này là do sau khi ông ta bị chúng tôi bắt đi ngày hôm qua, dân làng làm để nguyền rủa ông ấy. Nhưng kết quả giám định của chúng tôi cũng được công bố. Trương Thạch Trấn không phải là người xâm phạm Chu Vân, cho nên xác suất cao ông ta cũng không phải người xâm phạm Dương Huệ Quỳnh. Mặc dù vậy, trong khi chúng tôi xử lý thi thể của ông ấy, vẫn có dân làng đang thì thầm nói ông ta tự tử vì sợ tội. Chúng tôi đều biết ông ấy không tự sát. Giết chết ông ấy chính là những lời đồn ác độc. Nhưng lại có vấn đề, nếu Trương Thạch Trấn không phải là tên phạm nhân đó, vậy tại sao Dương Huệ Quỳnh lại buộc tội ông ta? Đồng thời, một bạn học khác của bọn chúng, Diệp San San, cũng có tin xấu. Bởi vì Diệp San San cũng là một đứa trẻ bị bỏ rơi. Trong nhà chỉ có một bà nội, cha mẹ ở tỉnh khác, lúc đó còn chưa kịp về. Cô bé còn chưa kịp đi kiểm tra sức khỏe. Nhưng sau chuyện đó, bà nội lập tức nhờ hàng xóm đưa cô bé đến bệnh viện kiểm tra. Kết quả cũng tương tự, màng trinh bị rách. Chúng tôi vẫn đang đàm phán với ủy ban xã xử lý hậu sự cho Trương Thạch Trấn. Cha mẹ của Dương Huệ Quỳnh và bà nội của Diệp San San đã nhanh chóng đến ủy ban xã, muốn đòi lại công lý. Ban đầu chúng tôi nghĩ họ đang đổ lỗi cho chúng tôi vì đã làm việc quá chậm, không thể tìm ra thủ phạm ngay lập tức. Bọn họ căn bản không quan tâm đến kẻ phạm tội thực sự, bởi vì sau khi họ bày tỏ cảm xúc, lời yêu cầu mà chúng tôi nghe được là Trương Thạch Trấn đã chết rồi, vậy ông ta sẽ bồi thường tổn thất cho con cái chúng tôi như thế nào? Đúng vậy, ngay cả khi chúng tôi đã nhấn mạnh Trương Thạch Trấn không phải là thủ phạm thực sự xâm hại những đứa trẻ thì họ cũng không quan tâm. Và điều khó hiểu hơn là họ bắt đầu đưa ra điều kiện. Ví dụ như kêu chúng tôi gỡ bỏ niêm phong cửa hàng nhỏ của Trương Thạch Trấn, đem bán hết tài sản của ông ấy để bồi thường cho con cái của họ. Tất nhiên chúng tôi không thể đồng ý. Sau một thời gian dài vân lộn, may mắn là cuối cùng họ cũng chịu rời đi. Ít nhất là cha mẹ của Dương Huệ Quỳnh và bà của Diệp San San, họ không quan tâm đến sự thật về việc con họ bị xâm phạm, họ chỉ muốn bồi thường. Một điểm khác là trong quá trình tranh đấu, chúng tôi đã đề xuất qua có thể để cảnh sát hình sự tham gia vụ án, giao tiếp lại với nữ nạn nhân không? Nhưng các phụ huynh đều từ chối. Nhớ lại, từ khi xảy ra vụ án đến bây giờ, chúng tôi không ai có thể ở một mình với các nữ nạn nhân tiến hành trò chuyện, bởi vì điều này đòi hỏi sự cho phép của người giám hộ. Hơn nữa mỗi lần giao tiếp, người giám hộ của họ đều đứng bên cạnh. Ban đầu tôi nghĩ họ đang bảo vệ trẻ em. Nhưng sau khi ở ủy ban xã gây ồn ào như vậy, tôi lại có một ý nghĩ khác. Có lẽ họ không muốn chúng tôi hỏi bất cứ điều gì từ miệng những đứa trẻ. Cũng nhận định việc này do Trương Thạch Trấn làm, không phải ý muốn của đứa trẻ. Nhưng bây giờ, chúng tôi thực sự không có cách nào để vượt qua người giám hộ, để nói chuyện trực tiếp với đứa trẻ. Vậy là vụ án lại bị kẹt. Chúng tôi chỉ có thể đấu tranh theo hướng khác. Tôi đã từng thụ lý qua vụ án chạm ngưỡng giới hạn của bản chất con người. Đứa trẻ 12 tuổi bị bỏ lại một mình sinh con tại nhà, cuối cùng vì xuất huyết nhiều chất. Bởi vì bất kể cha của thai nhi là ai thì cũng đã phạm luật hình sự rồi. Nhưng kiểm tra lại chúng tôi phát hiện sự thật còn tệ hơn chúng ta tưởng. Trong thói quen chung mà các nạn nhân nữ chia sẻ, có một điều là hầu như mỗi cuối tuần của mọi tháng, chúng sẽ cùng nhau đến công viên trong thị trấn. Công viên đó, chúng tôi biết, hơi hẻo lánh. Khi điều tra công viên này, tìm thấy một ngôi nhà khả nghi, hình dạng 3 tầng giống như biệt thự. Nhưng theo điều tra hiện trường phát hiện, dù là con đường dưới chân hay xung quanh ngôi nhà, thì bụi bặm đều kém xa so với những nơi khác trong công viên. Nói cách khác, gần đây chắc chắn có người đã dọn dẹp. Để tìm hiểu, ngôi nhà màu vàng này rốt cuộc có nguồn gốc gì, công dụng là gì, chúng tôi đã tìm đến người quản lý công viên. Người phụ trách công viên họ Trung, khoảng 50 tuổi. Phụ trách Trung nói với chúng tôi, ngôi nhà này ban đầu được quy hoạch dùng cho mục đích kinh doanh, nhưng sau đó nó bị đóng cửa do xây dựng trái phép. Vậy gần đây có ai đến đó không? Hoặc là có dọn dẹp thường xuyên không? Không có, đã bị phong tỏa rồi, không thể vào được. Nhân viên quản lý của chúng tôi cũng không vào được, chìa khóa cửa không phải của chúng tôi. Rõ ràng là anh ta đang nói dối, nhưng lúc đó chúng tôi không cần phải vạch trần anh ta, bởi vì cái gì chúng tôi cũng không biết. Chúng tôi đưa ra một yêu cầu khác. Vậy xin vui lòng giúp chúng tôi điều chỉnh camera giám sát. Ý muốn ban đầu của tôi chỉ là muốn thấy 3 cô gái đó cuối tuần trước có đến công viên không? Nhưng phụ trách Trung lại giải thích dài dòng. Xin lỗi, tòa nhà đó, bên trong và bên ngoài, không cài đặt bất kỳ thiết bị giám sát nào. Nói thật thì, công viên này
Lâu rồi không có tiền bảo trì để duy trì hoạt động, mà thiết bị giám sát lại là thứ được trang bị cũ nhất. Số lượng cũng rất ít, chỉ có ở cổng và một số nơi. Phía sau bên đó đều không có giám sát. Cảnh sát đi cùng tôi Triệu Tuấn vội vàng giải thích. Không phải nhà đó, chúng tôi cần cổng giám sát lối vào và lối ra là được. Phụ trách chung nghe vậy mới gật đầu. Vậy được, không vấn đề gì. Tôi sẽ đưa các anh tới phòng máy ngay. Nói thật cái công viên này thực sự rất tệ. Một công viên to như vậy mà camera giám sát chỉ có khoảng 10 cái. Hơn nữa thời hạn lưu hình cũng chỉ có 7 ngày. Thông thường nơi công cộng này ít nhất cũng phải lưu giữ hình ảnh từ 1 tháng đến 3 tháng mới đúng. Nhưng 7 ngày là cũng đủ rồi. Chúng tôi đang nhìn theo camera, tìm thấy 3 cô gái bị hại. Họ tay trong tay vui vẻ bước vào công viên. Nhưng điều làm tôi ngạc nhiên là mặc dù camera trong công viên chỉ có khoảng 10 cái, nhưng trong rất nhiều hình ảnh chúng tôi chỉ xem được video từ cổng. Nhìn thấy 3 người họ, sau đó không thấy nữa. Phụ trách chung giải thích rằng đó là vì công viên tương đối lớn, không bị máy ảnh chụp được là rất bình thường. Bình thường thật sự không nhất định. Chúng tôi lấy lý do hỗ trợ xử lý đã yêu cầu một bản sao của tất cả các video giám sát, sau đó rời đi. Tôi biết căn nhà màu vàng khả năng cao là có vấn đề, nhưng lúc đó tôi không biết sẽ là một vấn đề khủng khiếp như vậy. Sau khi trở về, chúng tôi gửi thư cho đơn vị phụ trách nhà màu vàng, yêu cầu vào phòng để điều tra. Nhưng điều không ngờ là việc làm nhỏ mà chúng tôi thường làm này, vậy mà lại như chạm phải một quả bom vậy. Đội trưởng của chúng tôi Lão Từ bị gọi đến một cuộc họp. Khi vừa quay lại, đã tìm tới người phụ trách vụ án này chính là tôi và Triệu Tuấn. Các cậu điều tra vụ án thì cứ điều tra, nhưng đừng liên quan đến ngôi nhà màu vàng đó nữa. Hãy tập trung vào việc tìm ra tên cầm thù đó là được. Chúng tôi không hiểu ra sao cả. Vụ án mà chúng tôi điều tra có liên quan đến ngôi nhà màu vàng đó. Điều này cũng không cho kiểm tra. Nếu thực sự chuyện này có liên quan, vậy làm sao chúng tôi có thể tìm ra hung thủ? Nhưng Lão Từ lại không thể trả lời câu hỏi này của tôi. Cuộc điều tra theo hướng này chỉ có thể đến giai đoạn cuối, bởi vì có những thứ khác quan trọng hơn. Trước khi chuyện xảy ra, trong làng đều xác định Trương Thạch Trần chính là tên cầm thú xâm hại trẻ nhỏ. Ông nội của cô gái bị hại Chu Vân, Chu Kiến Đông lại không có hành động gì, thậm chí không có mặt ở cửa hàng. Điều này rất không hợp với lẽ thường. Nguyên nhân có thể là ông ta có đối tượng tình nghi khác. Lần đầu tiên gặp mặt ông ấy không nói với tôi, mà là tự hành động. Khi chúng tôi gặp lại ông ta, mặt ông ta đã bầm tím và sưng tấy lên rồi. Ông ta khóc lóc ở đồn cảnh sát, nói ông ta là bị phạm nhân hại Chu Vân. Đánh đến nông nỗi này, Chu Tuấn Dương, cậu ta không phải người. Tôi nhanh chóng từ trong đầu đào cái tên Chu Tuấn Dương ra. Hắn là chủ nhiệm lớp của 3 cô bé, một người đàn ông trung niên cẩu thả. Không chỉ là giáo viên, mà cậu ta còn là họ hàng xa của chúng tôi. Tiểu Vân rất kính sợ hắn. Không ngờ cậu ta lại. Tiếp theo, Chu Kiến Đông mô tả chi tiết ông ta đi tìm Chu Tuấn Dương đối chất và bị đánh như thế này. Lúc đầu, Chu Kiến Đông cũng không chắc Chu Tuấn Dương là phạm nhân. Ông ta chỉ muốn tìm người họ hàng cũ này, tìm hiểu tình hình. Khi Chu Kiến Đông ở ký túc xá trường học, sau khi tìm thấy Chu Tuấn Dương, bên kia cũng bày tỏ lời chia buồn rất sâu sắc và liên tục xin lỗi vì đã không quan tâm tốt đến Chu Vân. Nhưng Chu Kiến Đông không trách đối phương, hắn chỉ muốn biết rốt cuộc là ai xâm hại Chu Vân. Chu Tuấn Dương hiển nhiên cũng không biết. Nhưng rồi một điều kỳ lạ xảy ra. Dưới sự làm phiền của Chu Kiến Đông, Chu Tuấn Dương lại nói sẽ cho ông ta một khoản bồi thường hậu hĩnh, hy vọng ông ấy sống tốt, đừng tìm hiểu chuyện này nữa. Chu Kiến Đông đương nhiên cảm thấy chuyện này có ẩn khúc, liền còn lấy anh ta không buông. Chu Tuấn Dương cũng dần dần mất đi kiên nhẫn, thấy Chu Kiến Đông nước đổ đầu vịt, mấy lần đuổi ông ta đi. Hai người từ nói chuyện đến ra tay. Sau khi đánh thắng Chu Kiến Đông, Chu Tuấn Dương tiếp tục nổi giận, lớn tiếng mắng chửi ông ta. Trong lúc tranh cãi đã thừa nhận chuyện 3 nữ sinh là bị hắn xâm phạm. Theo như lời ông Chu Kiến Đông, nguyên lời của Chu Tuấn Dương là chúng đều là do tôi làm đó. Ông có thể làm gì tôi? Lão già cho ông tiền rồi, ông còn không cần, tôi đã cho ông mặt mũi lắm rồi đấy. Nghe được lời này trong lòng tôi kinh ngạc, vụ án này đang náo nhiệt. Nếu là một người bình thường có đầu óc, sẽ không nói chuyện điên rồ như vậy. Hoặc là hắn đầu óc không tốt, hoặc là hắn không phải người thường. Chúng tôi đã an ủi Chu Kiến Đông, bảo ông ta quay về chờ tin tức, sau đó lập tức chạy đến trường tìm Chu Tuấn Dương. Lúc này trong lòng tôi tràn đầy nghi vấn. Ví dụ, tại sao anh ta lại vô tâm dùng câu nói nguy hiểm đó mà không suy nghĩ, kích thích làm tổn thương Chu Kiến Đông? Điều này rõ ràng không có lợi gì cho anh ta. Lại như, tại sao anh ta lại đề nghị bồi thường? Cho dù trường học có phương án này, cũng không phải hai người lúc riêng tư đột nhiên đề nghị là được. Và lần gặp gỡ này với Chu Tuấn Dương thực sự làm chúng tôi ngạc nhiên. Tôi chưa bao giờ thấy cảnh tượng như vậy trong nhiều năm. Trong ký túc xá của trường tiểu học, chúng tôi gặp Chu Tuấn Dương. Anh ấy biết chúng tôi đang đe dọa chuyện gì, cho nên chúng tôi còn chưa kịp hỏi
Anh ta đã không thể chờ đợi mà cho chúng tôi thấy. Trên đầu anh ta bị một vết rách trên trán. Theo anh ta nói, lúc đó Chu Kiến Đông không ngừng ép hắn nói ra phạm nhân xâm phạm Chu Vân là ai. Chuyện này hắn đương nhiên không nói được. Nhưng điều này lại khiến Chu Kiến Đông tức giận. Hắn nắm lấy gạt tàn, đập mạnh vào trán Chu Tuấn Dương, gây ra vết thương này. Cho nên Chu Tuấn Dương mới phản công, đánh Chu Kiến Đông một trận. Còn về phần bồi thường và xâm hại Chu Vân ba cô bé đó, hắn càng nhiều lần phủ nhận. Hắn nói đây là lời đồn của Chu Kiến Đông. Hai bên mâu thuẫn rất khác nhau, vậy thì chắc chắn có một bên đang nói dối. Chúng tôi đã đưa ra phán quyết tại hiện trường. Đầu tiên chúng tôi để Chu Tuấn Dương mô tả lại quá trình Chu Kiến Đông tấn công anh ta. Hắn đã làm, nhưng hắn đã làm sai một điều. Hắn nói Chu Kiến Đông đột nhiên ôm lấy, dùng tay phải cầm gạt tàn trên bàn trà, đập mạnh vào trán trái của anh ta. Nếu là người khác có thể không thành vấn đề, nhưng theo mấy lần chúng tôi liên lạc với Chu Kiến Đông, chúng tôi quan sát thấy một điều nữa. Điều này làm cho mô tả của Chu Tuấn Dương trở nên không thật như vậy. Tôi hỏi Chu Tuấn Dương, anh có biết Chu Kiến Đông thuận tay trái không? Chu Tuấn Dương lắc đầu. Vì để nó dối tiếc, hắn cười nói ha ha, người thuận tay trái cũng có thể dùng tay phải mà. Tôi kiên nhẫn giải thích cho hắn đúng là được, không sai. Nhưng nếu một người đột nhiên dùng bạo lực, chắc chắn sẽ dùng tay tốt nhất của mình để hoạt động, thay vì dùng một bàn tay không thường dùng khác. Anh hiểu không? Nói xong, tôi lại cầm cái gạt tàn pha lê lên, mà thứ này còn lưu giữ rất nhiều dấu vân tay. Chúng tôi chỉ cần mang về kiểm tra một chút, liền biết ngay Chu Kiến Đông có chạm vào nó hay không. Chu Tuấn Dương nhất thời im lặng, dường như không nói nên lời. Triệu Tuấn lập tức hỏi anh ta, nói đi, sao anh lại nói dối? Nhưng chúng tôi phát hiện ra rằng mặc dù anh ta đã bị vạch trần, nhưng vẫn cười không nói, rất bình tĩnh. Chúng tôi không biết tại sao anh ấy bình tĩnh, chúng tôi càng không biết rằng những lời anh ta nói tiếp theo, mỗi câu đều nằm ngoài dữ liệu của chúng tôi. Tôi đã từng thụ lý một vụ án chạm ngưỡng giới hạn của bản chất con người. Đứa trẻ 12 tuổi bị bỏ lại một mình sinh con tại nhà, cuối cùng vì xuất huyết nhiều mà chết. Bởi vì bất kể cha của thai nhi là ai, đã phạm luật hình sự rồi. Nhưng qua quá trình điều tra, chúng tôi phát hiện sự thật còn tệ hơn chúng tôi tưởng. Chúng nó còn nhỏ, chơi rất sướng. Ở tuổi của chúng, những gì giáo viên nói là chính là trời. Dáng vẻ của nghi phạm Chu Tuấn Dương rất bình tĩnh. Tôi không hiểu tại sao anh ta lại ở trước mặt cảnh sát, khẩu khí như vậy. Không hiểu anh ấy lấy sự tự tin đó từ đâu. Tôi sẽ không ngồi tù đâu. Hai người có biết rõ nội tình không? Hai người chỉ là cảnh sát cấp dưới. Không lẽ thật sự cho rằng có thể kết án tôi chứ? Chỉ là làm hỏng một món đồ chơi thôi. Hơn nữa người cũng không phải do tôi rớt, là bản thân nó đáng chết, số mệnh không tốt. Đồng nghiệp Triệu Tuấn đã không thể chịu đựng được nữa rồi, trực tiếp đi lên, đập vào đầu Chu Tuấn Dương. Mặc dù tôi biết Chu Tuấn Dương là cố ý, nhưng tôi cũng không có cách nào để giữ được Triệu Tuấn bên cạnh nữa. Vốn dĩ, chúng tôi tưởng vụ án này sẽ hạ màn theo báo cáo của Chu Tuấn Dương. Nhưng sự thật chỉ mới bắt đầu. Sau khi trở về, Chu Tuấn Dương từ chối không hợp tác làm biên bản, chỉ la hét rằng mình bị đánh thôi. Tôi và Triệu Tuấn đều không để ý, bởi vì chúng tôi còn có cách khác. Thứ nhất, hãy để hai cô gái bị hại khác đứng lên và chỉ tội anh ta. Thứ hai, chúng tôi sẽ cưỡng ép lấy mẫu máu, đem đi xét nghiệm, chỉ cần có thể trùng khớp với mẫu DNA của cái thai trong bụng Chu Vân, vậy là hắn xong đời rồi. Và chúng tôi đã liên lạc ngay lập tức. Hai nạn nhân là Dương Huệ Quỳnh và Diệp San San, nhưng họ lại từ chối trao đổi. Càng từ chối chúng tôi thẩm vấn giếng hai cô bé đó. Những phụ huynh này giống như bị mua chuộc. Chúng tôi chỉ có thể đến ủy ban xã để nhờ cán bộ xã giúp đỡ, nhưng ý họ là người nhà của người ta còn không quan tâm, người ngoài chúng tôi nói thế nào cũng vô dụng thôi. Trước đây họ gây chuyện, các cậu cũng đã thấy rồi. Chỉ là vì tiền thôi. Bây giờ đã có tiền rồi, vậy chắc chắn sẽ không nói gì nữa. Rốt cuộc là ai đưa tiền? Mấy người trong thôn đều nhìn nhau. Không phải các cậu đưa tiền để giải quyết vụ án sao? Rõ ràng họ chỉ biết hai gia đình này đã nhận tiền, nhưng cũng không biết là bộ phận nào đã đưa tiền bồi thường. Mọi thứ càng trở nên kỳ lạ hơn. Hôm nay chúng tôi về nhà với tinh thần thất bại, không nhận được bất cứ điều gì có thể làm chứng cứ chứng minh Châu Tuấn Dương là phạm nhân. Ngày hôm sau càng có tin tức bất lợi hơn. Kết quả xét nghiệm DNA đã được công bố. Chu Tuấn Dương được gạt bỏ tội danh là cha của đứa bé trong bụng Chu Vân. Sự đột ngột này làm chúng tôi mất mọi cách để kết án Chu Tuấn Dương, cộng với một điểm rất quan trọng. Hắn bị thương. Anh ta buộc tội chúng tôi lạm dụng bạo lực để tra tấn. Trong một thời gian, cả hai chúng tôi đều bị đình chỉ. Khoảnh khắc đó tôi cũng hiểu, hóa ra mọi thứ thực sự không đơn giản. Chu Tuấn Dương không hề phóng đại. Thế giới này thực sự phân cấp. Anh ta chắc chắn có sự bảo vệ của cấp trên. Ngoại trừ Chu Tuấn Dương, còn ai đã cưỡng hiếp ba cô bé đó nữa?
Chuyện này liên quan đến công viên đó. Ngôi nhà màu vàng đó rốt cuộc có quan hệ như thế nào? Ngôi nhà màu vàng có lai lịch gì? Tôi đã nghĩ mình sẽ không bao giờ biết. Nhưng có một bước ngoặt. Châu Tuấn Dương đã chết, bị chết ngay đêm được thả. Được tìm thấy đã chết trong nhà của mình. Hiện trường rất đẫm máu. Hắn bị trói vào ghế máy tính trong phòng ngủ. Vết thương chí mạng là vết thương ở phía sau đầu. Trước ngực là một cái búa sắt thường dùng. Phía sau đầu anh ta gần như bị xuyên thủng. Ngoài ra, trên người hắn còn có đủ loại vết thương. Kẻ sát nhân và hắn nhất định phải có thù hận. Chúng tôi không khó đoán được hung thủ là ai. Chu Kiến Đông, ông của một trong những bé gái bị hại. Hiện trường còn rất nhiều manh mối. Dấu chân của ông ta được tìm thấy tại hiện trường, dấu vân tay, lông và các bằng chứng khác. Điều này cho thấy Chu Kiến Đông là hung thủ. Chúng tôi đã mở máy tính của Chu Tuấn Dương, tìm thấy một số video rất đáng sợ bên trong. Các đồng nghiệp phụ trách kỹ thuật cũng sắp xếp những video bẩn thỉu đó. Bên trong ngoài nạn nhân nữ, không có bất cứ phạm nhân nào xuất hiện. Nhưng họ phát hiện ra rằng địa điểm quay phim không phải là bất cứ nơi nào của trường tiểu học. Hầu hết các địa điểm đều giống nhau. Nơi đầu tiên tôi nghĩ đến là ngôi nhà màu vàng trong công viên đó. Chu Vân bọn họ mỗi tuần đều sẽ đến công viên đó chơi. Có lẽ Chu Tuấn Dương cùng đồng bọn cầm thú của hắn cùng nhau phạm tội trong ngôi nhà màu vàng này. Thế là tôi lập tức báo cáo chuyện này với lão Từ. Nhưng chưa nói xong đã bị ông ta ngắt lời. Các cậu đừng lẫn lộn đầu đuôi nữa. Bây giờ không đi bắt phạm nhân bỏ trốn. Nghĩ cái gì vậy? Chu Kiến Đông đâu? Bắt hắn trước đi. Hắn là một tên giết người. Đúng vậy, khi đó Chu Kiến Đông vẫn còn chạy trốn. Nhưng tôi nghĩ hắn là kẻ giết người. Sẽ không phải kẻ ác tùy tiện làm tổn thương người khác. Nhưng tôi đoán sai rồi. Chu Kiến Đông thật sự lại phạm tội. Bởi vì lúc đó, chúng tôi vẫn chưa biết sau khi Chu Tuấn Dương bị trói. Rốt cuộc đã nói gì với Chu Kiến Đông? Lần này hắn ra tay đối tượng là phụ trách Trung, người phụ trách công viên nhỏ đó. Nhưng phụ trách Trung may mắn hơn. Hắn không bị rớt, chỉ là bị chém và vào bệnh viện. Trong bệnh viện, chúng tôi cho anh ta xem ảnh của Chu Kiến Đông. Phụ trách Trung khẳng định chắc chắn là người này. Cuộc truy lùng bắt đầu. Rất nhanh chúng tôi tìm thấy Chu Kiến Đông trong núi sâu. Hắn có vũ khí. Tôi nhất định phải giết hết chúng. Tôi sống vô dụng. Tôi phải bỏ vũ khí xuống. Ông phải tin chúng tôi. Triệu Tuấn vẫn đang gào thét. Tôi khinh, tất cả các người đều là cũng một ruột. Hắn xông tới. Không phải tôi, cũng không phải Triệu Tuấn. Là đồng nghiệp cùng đến đây. Bắn viên đạn trúng tim Chu Kiến Đông. Hắn chết rồi, các người đều là cùng một ruột. Bên tai tôi vẫn không ngừng vang vọng những lời này. Không thể không cảm thấy buồn. Chúng tôi rốt cuộc là đang cùng kẻ nào? Chuyện này nhất định với người sống trong ngôi nhà màu vàng. Ở công viên đó có liên quan. Tôi lại tìm lão Từ. Dù có trở mặt, cũng phải để ông ta cho tôi quyền tiếp tục kiểm tra. Nhưng không ngờ lần này lại có sự lật ngược. Đừng vội. Chuyện này, thực ra là tôi đang cùng với những người ở các bộ phận khác kết hợp điều tra. Các cậu tùy tiện hành động sẽ đả thảo kinh xa. Tôi ngạc nhiên, vội vàng hỏi ông ta tiến độ. Lão Từ giải thích tiến triển rất tốt. Chưa đầy 2 ngày nữa là có thể thu lưới. Chu Tuấn Dương đương nhiên có đồng bọn. Phụ trách chung của công viên đó là một. Còn mấy giáo viên ở các trường thị trấn khác nữa. Nếu không tìm ra hết, làm sao có thể bắt hết được? Tôi chợt nhận ra, nghi hoặc trong lòng cũng rốt cuộc buông xuống. Và tiếp theo, mọi thứ dường như cũng rất thuận lợi. Chỉ là không ngờ tới cũng quá thuận lợi rồi. 2 ngày sau, lão Tử dẫn chúng tôi đi thu lưới rồi. 4 giáo viên và phụ trách chung cùng thú nhận. Họ cùng nhau hợp tác, tẩy não và kiểm soát nữ sinh bằng cách đe dọa và dụ dỗ. Cuối cùng đạt được mục đích đùa giỡn với cơ thể của chúng. Người phụ trách chung cung cấp địa điểm. Đó là ngôi nhà màu vàng. Nhưng những giáo viên sắc sảo này, vậy mà lại không một ai tự bào chữa cho mình. Vụ án kết thúc rồi. Nhưng tôi luôn cảm thấy mọi thứ diễn ra quá tốt đẹp. Cảm thấy có một sự thật dường như không thể nhìn thấy, mãi mãi chôn ở một góc không nhìn thấy.